Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Tiếp theo tôi xin đọc truyện Ngạo Thế đang thần dạy tập với tập 13 nội dung tranh đoạt tộc trưởng. Sau đây xin mời các bạn lắng nghe. Ngày hôm nay Trầm Tường cũng không đi tưới linh dược. Sáng sớm hắn liền đi tới một quảng trường to lớn trong sân trang Trầm gia, bởi vì hôm nay là ngày quyết định vị trí tộc trưởng. Trầm gia đã có hơn 3 tháng không có tộc trưởng, dẫn đến Trầm gia có chút hỗn loạn. Trong sân trang Trầm gia có một quảng trường lớn, lúc này đứng đầy đủ con cháu trọng yếu của Trầm gia. Nhân số ước tính chừng 300 đều là con cháu tinh anh của Trầm gia. Mọi người Trầm gia vây quanh ở quảng trường, trung gian để chống một mảng lớn. Nơi đó đứng 5 đàn ông trung niên, một người trong đó là Trầm Thiên Hổ. Trầm Tường cũng ở trong đám người nhìn náo nhiệt, lúc này cần thiết hắn phải đi ra ngoài trợ giúp phụ thân tranh đoạt vị trí tộc trưởng. Một đại hán lông trung niên mày rậm, tóc có chút hoa râm, trên mặt mang một nụ cười lạnh lùng nói: Trầm Thiên Hổ, ngươi có biết muốn làm Trầm gia tộc trưởng cần phải có điều kiện phi thường trọng yếu hay không? Trung niên đại hán này tên là Trầm Hạo Hải, là một thống lĩnh chi nhánh khá mạnh của Trầm gia, tuổi còn lớn hơn Trầm Thiên Hổ, thực sự là phàm võ cảnh tầng 7. Phần thực lực này ở Trầm gia cũng xem ra là tốt, cho nên hắn cho mình là có tư cách làm Trầm gia tộc trưởng. Luận bối phận, Trầm Tường còn cần gọi hắn một tiếng là bá phụ. Trầm Thiên Hổ nén giận ý chừng mắt nhìn Trầm Hạo Hải một chút, lạnh lùng nói rằng: Ta đương nhiên biết, thân nhân tộc trưởng cũng phải có tiềm lực không sai, để tránh khỏi tộc trưởng tham ô lượng lớn tài nguyên công hiếu đi lãng phí ở trên thân nhân của mình. Mẹ của Trầm Tường đã mất sớm qua đời. Từ khi Trầm Tường hiểu chuyện tới nay liền chưa từng thấy qua, mà thân nhân của Trầm Thiên Hổ cũng chỉ có Trầm Tường. Ha, nhi tử của ngươi là một người không có linh mạch. Nếu như ngươi làm tộc trưởng, nhất định sẽ dùng đi rất nhiều đan dược chân quý ở trên người hắn. Những năm gần đây, ngươi mua linh dược, lân đan khắp nơi, không phải là vì nhi tử của mình sao? Nhưng nội tình của hắn ai cũng biết. Trầm Hạo Hải cười to nói: Ai cũng biết hắn là một phế vật, vĩnh viễn lên không được. Trầm Thiên Hổ tự nhiên biết nhi tử của mình ở trong bạn cùng lứa tuổi là hơn người. Hắn chỉ là muốn làm cho mình ẩn giấu thực lực, đừng bại lộ quá nhiều thực lực kinh người, bằng không sẽ đưa tới phiền phức. Còn ta có thể thả ra chân khí chi hỏa, có tiềm chất luyện đan, người dám nói hắn vô dụng, chỉ sợ nguyên lão của Trầm gia sẽ không cho là như thế đi. Trầm Thiên Hổ cười lạnh nói. Lúc này mọi người bắt đầu nghị luận. Ngày đó sự tình các chủ linh đan cát muốn thu đồ bị cự tuyệt đã sớm truyền khắp Ngọa Hổ Thành. Tuy Trầm Tường không có linh mạch nhưng có chân khí chi hỏa, liền có cơ hội trở thành một luyện đan sư. Trầm Hạo Hải hừ lạnh nói: Nhưng hắn cự tuyệt các chủ kia, không có sư phụ, hắn không có cách nào trở thành một luyện đan sư. Lúc này âm thanh bình tĩnh trầm ổn của Trầm Tường truyền đến: Bây giờ ta có thể luyện chế ra phàm cấp hạ phẩm tôi thể đan. Nghe Trầm Tường nói, mọi người sửng sốt. Trầm Hạo Hải kia cười lớn lên: Nhóc con, miệng còn hôi sữa, mới 16 tuổi liền có thể luyện chế ra đan dược. Đừng tưởng rằng nói vài lời lạnh miệng liền có thể giúp phụ thân ngươi tranh đến vị trí tộc trưởng. Còn nữ,
Nói dối trước mặt trưởng bối phải bị phạt nặng đó. Ngươi cho rằng ngươi là dược gia thiên tài kia sao? Dược gia người ta là một đan dược thế gia, có nội tình rất lớn mới đạt được. Trầm Tường từ trong đám người đi ra, ánh mắt trong suốt, khuôn mặt trấn định. Hắn lấy ra một lò luyện đan, nhìn Trầm Hạo Hải kia, cười lạnh một tiếng, nói rằng: Ngươi dám đánh cược một lần với ta không? Ta luyện chế ra một lò tôi thể đan, ngươi ở trước mặt mọi người dập đầu xin lỗi ta, thế nào? Trầm Hạo Hải cười không nổi, mà mọi người cũng đều ngây dại. Bọn họ không nghĩ tới Trầm Tường dĩ nhiên cuồng vọng như vậy, nói lời như thế. Một hậu bối dĩ nhiên ở trước mặt mình làm càn, điều này làm cho Trầm Hạo Hải phẫn nộ không ngớt. Đối với cử động của Trầm Tường, Trầm Thiên Hộ là chống đỡ. Hắn biết thời khắc con trai hắn diện đã đến. Trầm Hạo Hải uy nộ, trầm giọng nói: Ngươi mới vừa nói cái gì? Đang khi nói chuyện, một cỗ chân khí bao phủ tới Trầm Tường, nhưng bị Trầm Thiên Hộ đánh tăng ra. Hai mắt Trầm Tường ngưng trọng nhìn Trầm Hạo Hải kia, tăng cao âm thanh nói: Ta muốn đánh cược một lần với ngươi, nếu như ta có thể luyện chế ra một lò tôi thể đan, ngươi coi dập đầu xin lỗi ta. Trầm Tường vẽ mặt thành thật lặp lại một lần, không có chút như nói giỡn. Hơn nữa, loại ngữ khí này cũng tràn ngập ngạo khí. Một thiếu niên có thể đối mặt với trưởng bối như vậy ở bên trong Trầm gia cũng không nhiều. Trầm Hạo Hải tức giận đến run rẩy cả người. Hắn thấy dáng dấp Trầm Tường chăm chú, cũng không dám lập tức đồng ý, mà mấy người ở bốn phía cũng đang chờ hắn đáp lại. Trầm Tường nhìn Trầm Hạo Hải, tiếp tục nói: Ngươi trước mặt mọi người nói xấu ta là một phế vật vô dụng. Hiện tại ta muốn chứng minh mình, đồng thời cho ngươi hướng về ta xin lỗi. Ngươi là một tiền bối, chẳng lẽ không dám đánh cược sao? Trầm Hạo Hải hận mình không thể một chưởng đập chết Trầm Tường, nhưng hắn cũng không dám. Dù sao tàn sát con cháu tuổi trẻ bên trong tộc mình kia là sự tình vô cùng nghiêm trọng. Một lão giả nói: Đã như vậy, Trầm Hạo Hải ngươi đánh cược cùng hắn một lần, nhưng dập đầu cúi xin lỗi thì nên miếng. Đó dù sao hắn cũng là một hậu bối. Như vậy đi, nếu như hắn có thể luyện chế ra một lò đan dược, Trầm Hạo Hải ngươi liền tính thua, bồi thường tương ứng cho hắn, có được không? Ta đồng ý. Nếu như con ta thua, ta liền không tranh đoạt vị trí tộc trưởng nữa, Trầm Thiên Hộ nói. Sau đó nhìn Trầm Tường gật đầu. Mọi người liền thứ hai ồ lên. Trầm Thiên Hộ lại đặt cược lớn như vậy. Trầm Hạo Hải hừ một tiếng: Cá thì cá, nếu như ta thua, ta sẽ đưa huyết linh chi ngàn năm mà ta vừa đạt được cho ngươi. Huyết linh chi ngàn năm, mọi người nhất thời khô khẽ lên. Đây chính là huyết linh chi sinh trưởng ngàn năm, là linh dược huyền cấp hạ phẩm phi thường đắt giá. Trầm Tường, hiện tại ngươi bắt đầu luyện đan đi. Ngươi đại khái cần bao lâu? Lão giả kia hỏi. Hắn là Trầm gia trưởng lão, có uy vọng nhất định. Căn cứ mọi người hiểu rõ, luyện chế đan dược phàm cấp hạ phẩm chí ít cũng cần nửa ngày, nhanh nhất cũng cần 2-3 canh giờ, huống chi là một thiếu niên 16 tuổi. Rất nhanh, không cần làm lỡ mọi người bao nhiêu thời gian. Các bạn vừa nghe xong tập 13 tranh đoạt tộc trưởng trong truyện Ngạo Thế Đan Thần. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tập 14 trong truyện Ngạo Thế Đan Thần với nội dung ta đến xuất chiến. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.